Hãy thử tưởng tượng nhé, nếu như Van Gogh không ra đi vào năm 1890 mà hồi phục rồi sống tiếp cho tới tận ngày hôm nay thì sao? Ông ta sẽ trở thành một tượng đài sống của nghệ thuật hiện đại, hay sẽ trở thành một content creator triệu view trên TikTok với series hướng dẫn vẽ tranh? Ở đây tôi sẽ tóm gọn lại cuộc đời của Van Gogh theo dòng thời gian thật nhé. Vincent Van Gogh sinh năm 1853 tại Hà Nam. Cả đời ông chỉ bán được đúng một bức tranh. Ngoài ra thì ông vật lộn với cả căn bệnh tâm thần và tự cắt đi đôi tay của mình. Cuối cùng thì ông qua đời vào năm 1890 ở tuổi 37, để lại hơn 2.000 tác phẩm mà sau này trở thành kho báu của nhân loại. Thế nhưng hôm nay chúng ta sẽ gác lại lịch sử thật để tưởng tượng tới một timeline song song, một Van Gogh không gục ngã vào năm 1890 mà Van Gogh hồi phục và tiếp tục sáng tác, sống qua hơn một thế kỷ. Giai đoạn từ năm 1890 đến năm 1900. Hãy bắt đầu từ năm 1890. Sau thời gian dài điều trị, Van Gogh bất ngờ hồi phục tinh thần. Các bác sĩ thì ghi vào hồ sơ, bệnh nhân này thì có vẻ là tiến triển hơn, và thế là Van Gogh rời bệnh viện và chuyển về Arles sinh sống. Lúc này thì hội họa châu Âu đang chuyển mình, chủ nghĩa ấn tượng đã lan rất là rộng, còn trường phái hậu ấn tượng, nơi mà Van Gogh thuộc về, thì bắt đầu được chú ý hơn. Điều thú vị là ở mốc thời gian thật, Van Gogh không thể chứng kiến được sự nổi tiếng của chính mình, nhưng mà trong video này, ông sống đủ lâu để thấy tên mình được lên trên báo. Ban đầu thì giới phê bình vẫn gọi tranh của ông là quá dữ dội và quá điên rồ, nhưng rồi cũng như mọi xu hướng của nghệ thuật, cái gì ban đầu thì cũng bị chê, nhưng mà sau này sẽ trở thành đỉnh cao. Giới sưu tầm thì bắt đầu tò mò, các buổi triển lãm nhỏ bắt đầu xuất hiện, và Van Gogh thay vì đi ra trong nghèo đói, bắt đầu bán được tranh, có cho mình một lượng người hâm mộ trung thành đầu tiên, không nhiều nhưng cũng đủ để ông không phải ăn bánh mì mỗi ngày. Điều đáng chú ý là trong giai đoạn này, Van Gogh bắt đầu thử nghiệm với các chất liệu mới. Ông thử vẽ lên giấy in, thử mua màu rẻ tiền về dùng để giảm chi phí. Nói cách khác, Van Gogh lúc này biết tối ưu content và quản lý ngân sách. Năm 1900 đến năm 1930, Van Gogh bắt đầu bước vào kỷ nguyên hiện đại. Đây là đầu thế kỷ 20, thời điểm mà Paris không chỉ là kinh đô ánh sáng mà còn là trung tâm của mọi cuộc cách mạng nghệ thuật, và Van Gogh vẫn còn sống. Không những sống, ông này còn đang trở thành một cái tên hot trong giới họa sĩ trẻ. Ở dòng thời gian thật, Van Gogh mất năm 1890 và chỉ sau khoảng 20 năm, tác phẩm của ông bắt đầu được tôn vinh. Nhưng ở timeline này, chính ông là người chứng kiến sự bùng nổ đó. Bây giờ thì ông không còn là một họa sĩ nghèo nữa, mà Van Gogh lúc này trở thành bậc thầy hậu ấn tượng còn sống và vẫn sáng tác. Những năm đầu 1990, hàng loạt các trường phái nghệ thuật mới đã ra đời, như là biểu hiện, dã thú, lập thể, trừu tượng. Các tên tuổi như Henri Martin, Picasso bắt đầu trỗi dậy. Van Gogh lúc này đã ngoài 50 tuổi, xuất hiện giữa một nhóm toàn là tài năng trẻ, trông thì không khác gì một rapper não làng đời 8X tham gia battle rap với cả Gen Z vậy. Picasso thì tối giản mọi thứ để trở thành hình vuông, hình tam giác, còn Van Gogh thì vẫn trung thành với những đường cọ xoáy tung trời. Thế nhưng thay vì bị lạc hậu, ông lại trở thành một huyền thoại sống mà ai cũng ngưỡng mộ. Năm 1905, Van Gogh tổ chức một cuộc triển lãm cá nhân ở Paris, hàng dài người xếp hàng bên ngoài phòng trưng bày. Lúc này, báo chí gọi ông là người nhìn thấy xoáy trời trước cả ngành vật lý, kẻ đã biến nỗi đau trở thành bão màu. Một số nhà sưu tầm thì bắt đầu săn lùng tranh của ông. Van Gogh bỗng nhiên trở nên giàu. Chúng ta không nghe nhầm đâu, ông này giàu thật. Từ một kẻ chỉ ăn bánh mì khô, giờ ông có thể mua được cả một căn hộ ở trung tâm Paris. Không còn cảnh viết thư xin em trai tiền nữa, mà bây giờ là gửi thư cho em trai và khoe: hôm nay anh bán được 2 bức, đủ tiền mua nguyên một thùng màu xanh coban. Trong thời kỳ họa sĩ trẻ đó, Van Gogh trở thành một người truyền cảm hứng sống. Ai cũng muốn học theo phong cách xoáy trời đặc trưng của ông. Nếu có Instagram thời đó, cái hashtag Van Gogh Style chắc chắn sẽ trending mỗi tuần. Còn Picasso thì đăng story: hôm nay gặp cụ Vincent, học được cách vẽ xoáy trên bầu trời mà không cần compa. Năm 1914 cho tới năm 1918, cả thế giới lúc này đang bước vào giai đoạn Thế chiến thứ nhất. Châu Âu thì rơi vào khủng hoảng, nhiều họa sĩ trẻ thì bị cuốn vào chiến trường, các phòng tranh thì bị đóng cửa, kinh tế lao dốc. Van Gogh lúc đó đã là một cụ ông hơn 60 tuổi, nhưng mà ông này vẫn không ngừng vẽ. Trong giai đoạn này, ông tạo ra những bức tranh mang sắc thái trầm hơn, ít xoáy hơn và có chiều sâu hơn. Có thể là Van Gogh lúc này đang ngồi trong hầm tránh bom, vừa nghe tiếng đạn vừa nói: tốt, tiếng này khá đều, để ta lấy làm nhịp cọ. Năm 1950 đến năm 1980, Van Gogh trong kỷ nguyên hậu chiến và nghệ thuật đại chúng. Thế chiến thứ hai kết thúc, thế giới bước sang một chương mới. Châu Âu thì tái thiết, Mỹ thì vươn mình trở thành siêu cường. Và giữa giai đoạn đó, cụ Van Gogh giờ đã gần 100 tuổi, vẫn còn sống, vẫn cầm cọ và có thể vẽ, thậm chí là còn sung sức hơn. Sau chiến tranh thì nghệ thuật đã thay đổi chóng mặt. Các trường phái như biểu hiện trừu tượng, pop art bắt đầu chiếm sóng. Các tên tuổi như Jackson Pollock, Andy Warhol trở thành biểu tượng của giới trẻ. Còn Van Gogh bây giờ thì được giới trẻ tôn sùng như một nhân vật huyền thoại. Các họa sĩ sau chiến tranh nhìn ông như một người đã mở đường cho sự bùng nổ cảm xúc trên vải toan. Nhờ sự phát triển của truyền thông, TV, tạp chí và du lịch quốc tế, tên tuổi của Van Gogh đã được đưa ra khỏi châu Âu và lan khắp thế giới. Các triển lãm hồi tưởng lớn về sự nghiệp của ông được tổ chức ở Paris, New York đến Tokyo. Mỗi lần cụ xuất hiện, báo chí thì lại chen chúc, những ánh đèn flash thì nháy liên tục, khác gì BTS đến sân bay đâu. Van Gogh giờ không chỉ là họa sĩ, ông còn là biểu tượng văn hóa sống. Trẻ con học tranh đêm đầy sao như là học bằng kiểu chương. Sinh viên nghệ thuật thì coi ông như là một giáo trình bắt buộc, và đám đông thì bắt đầu cosplay ông mỗi dịp Halloween. Có vài
lần Van Gogh đi triển lãm mà bị bảo vệ chặn lại vì tưởng là người bình thường chỉ vì cosplay quá giống ông. Bước sang những năm 60 và 70, thị trường nghệ thuật bùng nổ, tranh của Van Gogh thì được đấu giá đến mức kỷ lục, bảo tàng thì tranh nhau giành quyền sở hữu, giới siêu giàu thì săn lùng như là săn lùng siêu xe. Và chớ trêu thay, ở timeline thật, tranh của ông được bán hàng trăm triệu đô khi mà ông đã mất, nhưng ở timeline này thì cụ vẫn còn sống và trực tiếp ký hợp đồng bản quyền. Cụ thuê cả một đội luật sư để đảm bảo Đêm Đầy Sao không bị in tràn lan trên khăn trải bàn. Cuối thập niên 70, giai đoạn này cũng chứng kiến được sự lên ngôi của TV, phim ảnh và văn hóa pop. Van Gogh bắt đầu xuất hiện trong những talk show, truyền hình phỏng vấn, thậm chí là còn được làm khách mời đặc biệt dự lễ khai mạc Thế vận hội. Anh em thử tưởng tượng nhé, người dẫn chương trình của Thế vận hội. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta hân hạnh về sự có mặt của cụ Van Gogh, người đã chứng kiến 3 cuộc cách mạng nghệ thuật, 2 cuộc chiến tranh thế giới và vẫn chưa chịu nghỉ hưu. Cũng hơn trăm tuổi rồi chứ đùa. Lúc này thì chắc là Van Gogh bước lên thì khác gì ngôi sao điện ảnh đâu. Bằng một cách nào đó, Van Gogh không chỉ tồn tại, ông còn thích nghi, thậm chí là còn tỏa sáng trong kỷ nguyên mới. Từ một người bị xem là điên, ông trở thành một trong những nhân vật văn hóa được cả thế giới ngưỡng mộ, như một cây đại thụ chứng kiến từng bước chuyển mình của nghệ thuật hiện đại. Giai đoạn 1980 đến 2000, Van Gogh thời kỹ thuật số và internet chớm nở. Thế giới bước vào những năm 80, máy tính bắt đầu xuất hiện trong nhà, internet thì dần dần chập chững ra đời và cụ Van Gogh lúc này đã ngoài 30 tuổi, vẫn ung dung ngồi vẽ, nhưng bên cạnh giá vẽ thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái máy tính bàn để thỉnh thoảng mở lên nghe nhạc. Ban đầu thì cụ khá là khó ở với công nghệ, cụ còn thốt lên khi mà nhìn cái máy in màu, nó in ra một cái tranh phẳng lì và cụ bảo đấy là không có linh hồn. Nhưng rồi, như một nghệ sĩ luôn khao khát khám phá, Van Gogh quyết định học, cụ thể ở đây là học Photoshop. Một buổi tối năm 1995, trong căn phòng tràn ngập ánh đèn, cụ Van Gogh đang cặm cụi crop ảnh, chỉnh saturation, tạo layer mask, khác gì một designer đâu. Nhờ các phương tiện truyền thông hiện đại, Van Gogh giờ không phải chờ người ta biết đến nữa, mà các cuộc triển lãm ảo bắt đầu xuất hiện. Các đài truyền hình tổ chức talk show trực tiếp, Van Gogh giờ trở thành một khách mời quen mặt trên các chương trình văn hóa nghệ thuật quốc tế. Người ta không còn phải xếp hàng dài ở bảo tàng nữa, bây giờ chỉ cần bật TV lên hoặc là sau này chỉ cần một click chuột là có thể thấy được tranh của ông. Trong một chương trình, khi mà cụ tham gia một game show nghệ thuật ở Pháp, lúc này thì MC có hỏi, ông nghĩ sao, liệu mình có thể thua trước các nghệ sĩ trẻ hay không? Cụ nhẹ nhàng đáp, ta đã từng sống sót qua một căn bệnh, thậm chí là 2 cuộc chiến lớn, bây giờ tao sợ gì nữa. Những năm 80 và 90 cũng là thời kỳ nghệ thuật bị thương mại hóa cực mạnh. Tranh của Van Gogh bắt đầu xuất hiện trên áo thun, cốc cà phê, thậm chí là cả quảng cáo dầu gội đầu. Các thương hiệu thì tranh nhau hợp tác với cụ để nâng tầm nghệ thuật. Cụ Van Gogh đã từng phải lên truyền hình và phàn nàn, tại sao đêm đầy sao của tao lại nằm trên một đôi dép nhựa này. Nhưng ngược lại, nhờ vậy tên tuổi của ông lại càng bùng nổ hơn. Từ những cửa hàng lưu niệm đến các tòa nhà cao tầng, Van Gogh trở thành một phần của đời sống thường ngày, như là một biểu tượng văn hóa đại chúng xuyên thế kỷ. Đến cuối những năm 1990, internet bắt đầu nở rộ. Ban đầu thì cụ khá là bối rối trước những cái trang web thô sơ, nhưng mà chỉ sau vài tháng, ông đã có website riêng, www.starvan133yearsold.com. Website đăng tải những bài blog chia sẻ về tư tưởng nghệ thuật, nhật ký sáng tác và đặc biệt là trả lời fan qua mail Yahoo. Những năm 1980 tới 2000 là giai đoạn mà Van Gogh bước từ thế giới sơn dầu sang thế giới kỹ thuật số. Từ một họa sĩ cuối thế kỷ 19, ông giờ trở thành một nhân chứng cho sự ra đời của internet. Ông không chỉ sống sót, ông còn thích nghi, học hỏi và khiến cho thế giới phải bất ngờ một lần nữa. Giai đoạn từ năm 2000 tới năm 2025, Van Gogh thời mạng xã hội và NFT. Bước sang những năm 2000, thế giới bắt đầu thay đổi chóng mặt. Máy tính không còn chỉ để làm việc, nó trở thành một cánh cửa kết nối mọi người. Và Van Gogh lúc này đã hơn 140 tuổi nghề, chính thức tạo tài khoản Facebook. Tên tài khoản thì cực kỳ dễ nhớ: @Vincent, ship chữ real, ship chữ official. Ảnh đại diện thì chính là bức chân dung tự họa kinh điển, nhưng mà có thêm filter tai thỏ, chỉ vì ông này bấm nhầm. Có thể là bài đăng đầu tiên của cụ. Xin chào thế giới mới. Chỉ 3 phút sau, 2.000 lời kết bạn, 50 lời mời tham gia nhóm, hội yêu Starry Night và một tin nhắn spam bán coi. Nhưng điều khiến cho internet bùng nổ thật sự là khi mà Van Gogh thử dùng TikTok. Một video ngắn ông vẽ đêm đầy sao chỉ trong vòng 60 giây với nhạc remix trending phía sau đã đạt 120 triệu view chỉ sau 2 ngày. Có một số bình luận top ở phía dưới thì nói rằng cụ này blend màu đỉnh vãi, học ở đâu vậy ạ? Van Gogh ở dưới thì trả lời là 1880. Đấy là Van Gogh trả lời thế. Tôi sẽ trả lời là học ở lớp vẽ 2 phút. Hiện tại thì lớp vẽ 2 phút đang tuyển sinh các bạn luyện thi khối H, khối V, muốn thi vào các trường năng khiếu ở khu vực miền Bắc nhé. Bây giờ quay trở lại với cả mạch chính. Chỉ trong vài tháng, Van Gogh chính thức trở thành meme của toàn cầu. Gương mặt nghiêm túc của ông được ghép vào mọi thứ, từ poster phim hành động cho đến quảng cáo pizza. Những câu nói triết lý của ông thì bị cư dân mạng biến thành caption hài hước. Ta thì không vẽ giấc mơ, ta vẽ đêm đầy sao. Dân cư mạng biến thành đêm đầy deadline. Vào khoảng năm 2020, Van Gogh lúc này đã 167 tuổi, lại một lần nữa khiến cho cả thế giới nghệ thuật phải chao đảo. Ông công bố một loạt phiên bản NFT chính chủ của những bức tranh nổi tiếng. Không phải ai đó giả mạo, mà chính là Vincent Van Gogh, người thật xác thực và ký tay bằng bút của Wacom. Van Gogh cho rằng nếu công nghệ có thể bảo vệ quyền tác giả tốt hơn thì tại sao tao không dùng thử.
Bộ NFT đầu tiên của Van Gogh được bán ra trong vòng 5 phút và thu về hơn 100 triệu đô. Toàn bộ tiền thì được ông dùng để lập quỹ hỗ trợ nghệ sĩ trẻ trên toàn cầu. Báo chí thì bắt đầu tung hô Van Gogh và coi Van Gogh giờ trở thành một tỷ phú tiền ảo. Nhưng mà thật ra Van Gogh lúc này chỉ muốn nói đơn giản là ta chỉ muốn cho mọi người có cọ vẽ tốt hơn thôi. Ở thời điểm năm 2025, Van Gogh không chỉ là họa sĩ cổ điển sống sót qua thời gian, ông còn là một influencer nghệ thuật với 200 triệu người theo dõi trên TikTok và là người truyền cảm hứng cho hàng triệu họa sĩ trẻ trên khắp thế giới. Từ một phòng vẽ nhỏ ở Hà Lan năm 1888, ông đã đi đến sân khấu toàn cầu, nơi mà nghệ thuật, công nghệ và con người được giao thoa. Thế giới thay đổi không ngừng, nhưng có lẽ chính vì như thế mà những người như Van Gogh không ngừng học hỏi, không ngừng thử nghiệm mới trở thành bất tử. Từ cây cọ đến màn hình kỹ thuật số, từ thư tay đến livestream, ông vẫn giữ nguyên một điều: nghệ thuật là cách kết nối con người vượt qua cả thời gian. Nhưng mà câu chuyện về Van Gogh vẫn chưa dừng lại ở đây, bởi lẽ 2025 chỉ là thời điểm khởi đầu. Thế giới sẽ tiếp tục thay đổi nhanh hơn và điên rồ hơn, có lẽ là sẽ viral hơn cả tai tiếng của ông khi mà còn sống. Hãy cùng chờ đón phần 2 từ 2025 cho tới tương lai, nơi mà Van Gogh sẽ phải đối mặt với những phong trào nghệ thuật không tưởng, AI còn vẽ nhanh hơn cả ông và một thị trường nghệ thuật hoàn toàn khác. Nhớ like và đăng ký kênh cũng như là bấm vào chuông thông báo để có thể xem phần 2 sớm nhất nhé. Bye bye.